nha. Hôm nay thời tiết bang của mình thì nó cũng nóng lắm. Bữa nay thì nhiệt độ ngoài các bạn thấy trời nắng không? Nóng. Nhưng mà mình nghĩ là từ giờ đến tháng 12 thì nó còn nóng nữa, bởi vì vào cái thời điểm mà Noel thì bên Úc này thời tiết nó không phải như Việt Nam hay là những nước khác, rất là nóng. Mình cũng kể cho các bạn một cái câu chuyện vui là với cái lúc trước mà mình đi trên freeway là cái đường cao tốc thì mình lái xe, mình thấy một cái người giống như một người Úc Tây Úc chạy xe mô tô, thì vào cái giờ đó là giờ buổi chiều trên đường mình đi làm về, thì mình thấy một cái người giống như người Úc chạy chiếc mô tô mà đội nón ông già Noel, rồi để râu của ông già Noel luôn. Nói chung là hóa trang ông già Noel, nhưng mà lại mặc cái áo áo thun ba lỗ màu cũng màu đỏ, rồi trên lưng thì khoác một cái túi, đeo một cái túi ba lỗ rất là bự, giống như là người ta chạy đi phát quà cho kịp giờ vậy. Mà các bạn biết thì thời tiết nóng quá, làm sao mà mặc được một cái bộ đồ của ông già Noel vào cái lúc buổi chiều mà trời nó còn nắng. Cho nên là vừa lái xe vừa chạy mô tô mà lại vừa mặc áo thun ba lỗ màu đỏ, nên mình thấy ông già Noel ở bên Úc này nó rất là mắc cười, bởi vì cái thời tiết nó nóng quá. Trừ khi những cái trong cái shopping center thì có những ông già Noel thì mặc đồ bình thường, đồ giống như là mình thường thấy ông già Noel như vậy, mặc đồ rộng thùng thình gì đó, thì ngồi một chỗ thôi. Thì những cái người đó là những cái người mà người ta thuê những ông già lớn tuổi, thì hóa trang thành ông già Noel, ngồi trong những cái shopping, những cái ghế người ta sẽ trưng bày một cái khu nào đó, một khu vực nào đó để cho ông già Noel ngồi ở đó để mà mọi người tới chụp hình. Thì mình nói như vậy thì để cho các bạn hiểu được rằng là càng tới cái thời điểm mà Noel thì nước Úc nó càng nóng. Cái bang của mình Brisbane thì cái thời tiết nó cũng ổn định, chứ nó không có thay đổi nhiều, nó 4 mùa rõ rệt. Nó không có phải nóng lắm như ở Darwin, cũng không có phải là lạnh lắm như những cái bang khác gần giống như là Melbourne hay Sydney, không có lạnh như vậy. Nhưng mà thì bây giờ mình muốn trong lúc mình và các bạn đều đợi cái visa này ra thì mình cũng sẽ chia sẻ lại những cái câu hỏi của tất cả các bạn gửi cho mình. Bên cạnh đó thì có những cái thông tin nào thêm thì mình cũng sẽ cập nhật và chia sẻ cho tất cả các bạn ha. Thì bây giờ ai cũng phải đợi cả. Thì theo cái thông tin mình biết được thì chính phủ Úc, các bạn cũng biết rồi, thì chính phủ Úc đã nói chuyện song phương với một nước đầu tiên, đó là Indonesia rồi, thì đang trong cái thời gian tiến trình những cái nước còn lại, thì trong đó có Việt Nam của mình cũng rất là hy vọng là Việt Nam sẽ có cuộc nói chuyện song phương với nước Úc để mà sớm có một cái quyết định nó rõ ràng hơn, để giúp cho tất cả các bạn có cái điều kiện để qua bên đây đi làm, để cải thiện cái cuộc sống của mình. Bên cạnh đó thì song song nước Úc cũng đang có những cái chuẩn bị kêu gọi các cái bang khác mở cửa trở lại để mà đón nhận những cái công nhân đi qua bên đây làm việc về nông trại. Hiện tại thì bây giờ vào ngày 1 tháng 11 thì New South Wales là ở Sydney sẽ mở cửa trở lại để đón nhận những người dân Úc về nè, rồi du học sinh qua nè, với lại những người mà muốn qua Úc du lịch nè, rồi qua bên đây làm nè, thì sẽ mở cửa trở lại. Thì New South Wales là cái bang đầu tiên để mà mở cửa trở lại. Bên cạnh đó thì cũng có những cái bang khác, mình nghe nói là như là ba bang mở cửa trở lại, mà trong khi đó thì cái bang của mình thì chưa có mở cửa lại. Mình cũng hy vọng là một ngày không xa gần đây thì bang của mình cũng sẽ mở cửa lại để mà có những cái sinh hoạt bình thường như trước kia. Thì bên cạnh đó thì chính phủ Úc cũng đang nâng cấp những cái cơ sở hạ tầng để mà đón nhận một cái lượng, theo dự đoán thì đón nhận một cái lượng lao động rất là lớn cho những cái năm tới. Thì trong đó có Việt Nam mình qua bên đây lao động về vấn đề nông nghiệp, cho nên là cơ sở hạ tầng về chỗ ở, những cái điều kiện cụ thể
cho những di dân qua bên đây làm việc. Về điều kiện ngăn ngừa vaccine thì ngăn ngừa Covid thì như thế nào, bên cạnh đó là cơ sở hạ tầng để mà giúp cho những người đó có chỗ ăn chỗ ở như thế nào. Thì đó là những cái điều mà chính phủ đang quan tâm và khẩn trương làm cái điều này, để mà khi đón nhận một đợt di dân mới qua làm việc về cái visa lao động này thì sẽ đáp ứng được cái luồng di dân này. Thì đó là những cái thông tin mà mình mới thấy và cũng muốn chia sẻ lại cho tất cả các bạn. Thì các bạn biết được đó là cái visa nông nghiệp này á, nó đang không có yêu cầu ở cái visa nông nghiệp bản khung sườn pháp lý thì không có yêu cầu tiếng Anh và không nói về cái độ tuổi là bao nhiêu, từ 21 tới bao nhiêu. Thì đây là những cái chi tiết mà rất nhiều người quan tâm, ngay cả tại nước Úc những chủ farm họ cũng rất là quan tâm cái vấn đề này. Bởi vì cái bản khung sườn thì ra rồi, những điều luật thì có rồi, nhưng mà những chi tiết đi kèm theo cụ thể cho những người mà tham gia lấy cái visa nông nghiệp này thì chưa có bất cứ một cái chi tiết nào về cái điều này được công bố cả. Tới bây giờ ngay cả chủ farm cũng chưa biết được, và những người về vấn đề làm luật di trú hay là những luật sư hay những văn phòng về di trú thì họ cũng chưa biết được những cái chi tiết này. Bởi vì mà chính phủ Úc chưa có công bố về những cái chi tiết mà thực sự mà mọi người quan tâm về cái điều này. Và cũng có một số người cũng hỏi rằng là những cái người qua bên đây lấy cái visa nông nghiệp qua đây làm thì tương lai có được thường trú dân hay không. Theo như là cái sự mà tuyên bố vào ngày 23 tháng 8 là có thể. Thì ông Bộ trưởng Nông nghiệp thì nói là sẽ nghiên cứu cái điều này trong vòng 3 năm tới. Khi mà cái visa này thực sự đã đi vào hoạt động và ổn định, rồi thì chính phủ sẽ nghiên cứu cái điều này trong vòng 3 năm tới đó. Họ sẽ xem xét là khi cái đợt di dân đi qua lấy cái visa nông nghiệp này đi qua đây làm rồi thì họ sẽ xem xét và tìm hiểu thêm, rồi lúc đó họ mới đi tới một cái kết luận là có được thường trú dân hay không. Còn bây giờ trước mắt thì họ chỉ là gọi là nói có thể thôi, chứ chưa có sự khẳng định là có được thường trú dân hay không. Đấy, thì đó, thì đây là những cái điều mà những cái sự những cái chi tiết nằm trong cái khung sườn pháp lý mà không có đề cập tới, cho nên là rất nhiều người quan tâm tới cái vấn đề này. Thì dù làm gì làm thì bây giờ tất cả mọi người cũng phải đợi xem. Điều thứ nhất là nước Úc sẽ nói chuyện song phương với Việt Nam như thế nào và những cái điều kiện nào cụ thể dành cho Việt Nam. Tại vì theo mình nghĩ, thí dụ bây giờ nói chuyện với Indo rồi thì tất nhiên phải có những cái điều kiện cụ thể tại cái nước Indonesia. Bây giờ qua nói chuyện Việt Nam thì sẽ có những cái điều kiện cụ thể nào đó dành cho Việt Nam hay như thế nào đó, cái đó mình không biết. Giữa hai quốc gia nói chuyện với nhau, cái đó mình không biết. Nhưng mà mình nghĩ là sẽ có những cái điều kiện cụ thể để dành cho nước Việt Nam, cái đó là có. Mình nghĩ là vậy thôi, mình không chắc là có hay không, nhưng mình nghĩ là có. Thì lúc đó mà khi đã có nói chuyện song phương rồi, cũng như là sẽ công bố cho tất cả mọi người biết, là giống như Indonesia vậy, công bố là đã nói chuyện ký kết song phương với Việt Nam rồi và những cái điều kiện cụ thể như thế nào, thì lúc đó sẽ công bố luôn, và tất cả các bạn đều phải biết và rõ ràng hết tất cả mọi thứ. Thì lúc đó thì bản thân mình, bản thân các bạn và có thể các người chủ cũng sẽ hiểu được là nếu đi về Việt Nam tuyển người thì những cái người tại Việt Nam được tuyển thì phải đáp ứng những cái điều kiện nào đó mà khi Úc và Việt Nam nói chuyện song phương có những cái điều kiện cụ thể và những cái điều kiện ràng buộc. Thì theo mình nghĩ là trên bản công sườn pháp lý không có đề cập tiếng Anh và độ tuổi. Thì mình không biết là khi Úc nói chuyện với Việt Nam thì những cái chi tiết này nó sẽ nằm trong cái cuộc nói chuyện giữa Úc và Việt Nam hay không.
không biết là có nằm trong cái cuộc nói chuyện song phương giữa Úc và Việt Nam là có những cái yêu cầu chi tiết cụ thể khi mà một chủ farm qua Việt Nam tuyển người, thì những người tại Việt Nam muốn lấy cái visa lao động này thì phải có cái điều kiện nào đó. Mình không biết được rằng là trong cái cuộc nói chuyện song phương có đề cập tới vấn đề là tiếng Anh và độ tuổi như thế nào hay không, hoặc là những cái chi tiết nào nữa hay không. Thì các bạn xem trên cái bảng khung sườn pháp lý thì các bạn thấy là những cái điều kiện ràng buộc nó đã có rất nhiều, nó đã rõ ràng hết rồi. Nhưng mà cái quan tâm nhất là cái tiếng Anh và độ tuổi thì lại không có đề cập tới. Cái đó là cái mà tất cả mọi người ai cũng quan tâm tới cái điều này. Bởi vì Việt Nam của mình không phải ai cũng có tiếng Anh giỏi, hoặc là ai cũng có một cái gọi có gọi là những cái kinh nghiệm về vấn đề làm nông. Chính vì vậy thì mặc dầu Việt Nam mình là về nông nghiệp thì từ xưa đến giờ về vấn đề nông nghiệp thì là đã phát triển có rồi, nhưng mà để mà theo cái nông nghiệp bên Úc này thì Việt Nam cũng còn thua về cái cách làm nông nghiệp bên Úc. Nhưng mà nếu mà nói về nông nghiệp thì hầu hết tuổi trẻ mà từ 21 cho tới 40, 45 thì hầu hết ít có người có gọi là đi làm nông nghiệp. Họ chỉ làm những cái ngành nghề nào đó giống như là phổ biến từ xưa đến giờ ở trên Sài Gòn là làm học về khách sạn, nhà hàng, quản lý khách sạn hoặc là du lịch hay là cái gì đó. Chứ hầu hết thì có những bạn thì học về vấn đề nông lâm là vô là nghiên cứu cây trồng hay là cái gì đó, thì có một số ít thôi. Còn đa số hầu hết tuổi trẻ thì mình thấy không có học về vấn đề nông nghiệp, không có. Chỉ có những anh chị nào lớn tuổi thì ở dưới những cái vùng quê thì vẫn còn lưu trữ lại những cái đồng ruộng, đồng lúa, trồng những cái cây cỏ hay cái này cái kia thì có. Và những số ít nữa thì là những cái người trung niên thì họ làm về những cái vấn đề là nuôi trồng những cái rau sạch, rồi những cái thú sạch cái gì đó để mà phát triển cái kinh tế, thì cái đó có, nhưng mà số lượng thì không có nhiều. Mà người dân Việt Nam mình thì đa số là học những cái ngành nghề khác thôi. Thì chính vì vậy thì nếu mà nói về một cái kinh nghiệm mà để mà làm nông thì số lượng 10 người thì mình nghĩ tầm cỡ 7 người, 8 người là đã không có rồi. Nhưng mà trên bản công trường pháp lý của luật sư Andy Lam có nói rằng là không cần cái bằng cấp về mình làm nông nghiệp, không cần cái bằng cấp để chứng minh là mình làm nông nghiệp, không cần. Cái hiện tại mà mình quan tâm, tất cả các bạn quan tâm là tiếng Anh và độ tuổi. Thì làm gì làm thì chúng ta cũng phải đợi xem là Úc với Việt Nam nói chuyện như thế nào đã, rồi lúc đó thì chúng ta cũng sẽ biết được. Còn bây giờ không có ai đoán được, đoán mò, đoán già, đoán non gì cũng không có đoán được cái gì cả. Nếu mà bây giờ mình chỉ có nói được là nắm được 50% là không có thôi, còn 50% còn lại thì bây giờ để Úc nói chuyện Việt Nam xong đó thì như thế nào thì mới biết rõ ràng được là cái chi tiết chính xác được. Thì làm gì làm thì bây giờ mình nghĩ là Việt Nam thì bây giờ nói chuyện, bây giờ là tháng 10, cuối tháng 10 nói chuyện, có thể là chậm lắm thì bây giờ trong tháng 11 đi cũng sẽ nói chuyện với Việt Nam song phương là đã xong rồi, mình nghĩ là vậy. Thì bây giờ cuối tháng 10 là Indonesia đã xong rồi, bây giờ sẽ tiến hành tiếp theo là 4 nước, thì trong đó có Việt Nam. Thì mình nghĩ là làm gì làm cũng trong tháng 11 thì cũng sẽ có kết quả thôi. Thì lúc đó thì từ giờ đến tháng 11 thì những bạn nào mà quan tâm về vấn đề cái visa này thì các bạn hãy tranh thủ làm hồ sơ cá nhân của mình. Mình cũng xin nhắc lại là hồ sơ là cái gì. Thứ nhất là bạn nào chưa làm passport thì các bạn đi làm passport. Thứ hai là nếu như bạn nào chưa có giấy khai sinh, cái này là rất là quan trọng nha, các bạn phải đi làm lại giấy khai sinh. Thứ ba là bạn nào có bằng lái xe rồi thì các bạn cũng lấy cái bằng lái xe, thí dụ như gần hết hạn thì các bạn phải đi đổi lại. Ví dụ còn 6 tháng hay 1 năm gì đó hay 6 tháng gì đó, còn thì các bạn thấy gần hết rồi thì các bạn đi đổi lại. Thứ tư là
à, các bạn làm một cái sơ yếu lý lịch nói về sức khỏe của mình, từng làm ở đâu. Thứ 6 là giấy chứng minh nhân dân của các bạn, thí dụ như các bạn bị cũ, bị mất hay là như thế nào đó, các bạn đi lấy lại đó là giấy chứng minh. Thứ 7 là các bạn phải làm cái giống như là nếu mà có giấy kết hôn vợ chồng thì các bạn phải có cái giấy kết hôn. Thì những cái giấy tờ mà nói chung là về những cái tờ cá nhân của mình đó, thì các bạn làm hết đi, sau đó các bạn đi ra ngoài photo sao y bản chính, rồi lấy cái bản sao y công chứng đó các bạn đi dịch. Các bạn làm trước đi, làm trước những cái giấy tờ đó các bạn đi dịch. Thì những cái nơi dịch thì các bạn phải hỏi là dịch cái chỗ nào tiếng Anh mà có đóng có dấu mộc mà để nói là em để nộp hồ sơ đi lao động mình đi Úc á thì được. Chứ mình có nhắc cái điều này rồi, nhưng mà mình cũng nhắc lại là các bạn đi làm những cái giấy tờ đó rồi các bạn đi dịch ra tiếng Anh, các bạn để sẵn để khi mà thí dụ như họ cần nước Úc này bắt đầu họ sẽ tuyển vào cái đợt 2 cho có Việt Nam mình cho Úc qua đợt 2 vào tháng 4 đi, thì tất cả cái giấy tờ hồ sơ của mình đã có rồi thì mình sẽ nộp vô liền. Còn nếu như lúc đó các bạn mới làm giấy tờ hồ sơ thì các bạn sẽ mất một khoảng thời gian nữa. Thì đó là như vậy. Thì ở bên cạnh đó thì nếu các bạn làm xong rồi thì các bạn tranh thủ học tiếng Anh để mà bồi bổ tiếng Anh của mình lên. Thí dụ như trường hợp mà Úc cần tiếng Anh 4.5 chẳng hạn, hay là PTE 30 chẳng hạn, thí dụ vậy, thì các bạn cũng đã có một cái dấu tiếng Anh sẵn rồi. Các bạn nếu mà các bạn biết được cái điều đó thì các bạn bắt đầu đi thi liền thì mình nghĩ là sẽ có cái giấy thi đậu liền, thì có cái giấy liền thì các bạn cũng nộp cái giấy đó vô trước. Thì đó là những cái chuẩn bị của mình khi mà chờ đợi cái visa này nó chính thức phát hành. Thì các bạn hãy làm những cái điều đó trước. Trong lúc mà cái thời gian bây giờ mình ở nhà mình không có làm gì cũng đang chờ đợi, thì các bạn làm cái điều đó trước để mà hồ sơ giấy tờ của mình nó sẵn sàng. Thì khi mà thí dụ như chủ bắt đầu họ tuyển thì mình cập nhật những cái thông tin cho các bạn, thì các bạn biết, các bạn nhanh chân các bạn nộp vô liền. Thì đó là cái sự mà giống như là mình có sẵn, mình làm liền. Thì hôm nay mình cũng có vài cái câu hỏi của tất cả các bạn, mình cũng muốn chia sẻ lại cho tất cả các bạn ha. Thì hiện tại bây giờ thì những cái trong lúc mình chờ đợi thì mình cũng sẽ cập nhật cái thông tin nào đó thêm để chia sẻ thêm cho tất cả các bạn. Bên cạnh đó là cũng sẽ trả lời những câu hỏi để thứ nhất là trả lời câu hỏi cho các bạn, thứ hai là chia sẻ lại những cái câu hỏi này để tất cả các bạn cũng hiểu được là những cái thắc mắc của mình đôi khi nó cũng nằm trong đây. Thì mình cũng sẽ có những cái câu trả lời để mình biết hơn và hiểu hơn về cái trường hợp visa nông nghiệp này nó ra thì sẽ như thế nào. Thì các bạn cũng biết được những cái thắc mắc của người khác cũng là những cái thắc mắc của mình, thì nó cũng là một cái gì đó mà các bạn có thể nắm bắt được thêm thông tin ha. Ok, thì câu hỏi thứ nhất là liệu có trường hợp chính phủ Việt Nam ký với Úc và giao cho Bộ Lao động tuyển người theo khu vực không? Có nghĩa là câu hỏi này có nghĩa là thí dụ như Úc nói chuyện với lại Việt Nam rồi, sau đó là có giao cho Việt Nam tuyển người hay không? Thì nếu có thì Việt Nam sẽ giao cho Bộ Lao động và Thương binh Xã hội tuyển người hay không? Đó, cái câu hỏi này đại khái nó là như vậy. Thì theo mình biết được một cái thông tin từ một luật sư nói rằng là Úc chỉ nói chuyện với lại Việt Nam ký kết song phương về cái visa nông nghiệp này thôi. Bên cạnh đó là khi nói chuyện song phương thì sẽ có những cái điều kiện cụ thể. Thí dụ như bây giờ Úc nói chuyện Việt Nam, bây giờ tôi có một cái visa nông nghiệp này, đang tuyển người đi qua Úc làm nông nghiệp. Rồi anh bây giờ có người để mà đi qua bên đây làm cho chúng tôi hay không? Thí dụ hai người nói chuyện với nhau, mình ví dụ nha, mình không biết là cái cuộc nói chuyện nó như thế nào, mình đang suy nghĩ và ví dụ thôi. Thì người Việt Nam mới nói là bên Việt Nam nói rằng ok, tôi sẵn sàng cung ứng lao động qua cho anh, nhưng những cái người tôi cung ứng lao động qua cho anh thì họ có những cái quyền lợi gì, có những cái điều kiện gì, có những cái quyền lợi gì và những cái điều kiện nào
để mà người lao động của tôi có thể đáp ứng được đi qua đây làm? Thì Úc mới trả lời rằng qua bên đây làm sẽ được, thứ nhất về vấn đề bảo hiểm y tế, bắt buộc cái người lao động phải mua bảo hiểm y tế khi qua Úc làm việc. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai, khi mà cái người này đi qua thì cái người chủ sẽ đứng ra bảo lãnh cái người này để đi qua làm việc và làm cho cái người này, chứ không được phép làm cho cái người khác, trừ khi cái người chủ này có vấn đề gì đó hoặc là hết việc hay như thế nào đó, thì cái người lao động này sẽ làm cho một người chủ khác. Đó. Thứ hai, đó là thứ hai. Thứ ba, khi cái người lao động đi qua bên đây làm thì phải mua bảo hiểm y tế trong cái khoảng thời gian ở tại Úc, để mà khi có bệnh hoạn hay bất cứ một cái tai nạn lao động hay bất cứ cái gì thì cái bảo hiểm này sẽ chi trả toàn bộ chi phí cho cái người mua bảo hiểm lao động Việt Nam đi qua đây làm. Bên cạnh đó, chúng tôi sẽ hỗ trợ về vấn đề là pháp lý, bảo đảm tất cả cái quyền lợi của một người dân Úc cũng sẽ giống như cái người lao động của Việt Nam đi qua làm. Quyền lợi này là gì? Không phân biệt đối xử, được bảo vệ an toàn, được cung cấp nơi ở gọi là điều kiện tốt nhất, có vấn đề gì thì sẽ được chính phủ bảo vệ. Thì đó, thì những cái mà mình nhớ trong bản khung sườn thì mình chỉ chia sẻ lại, đề cập lại để cho mình hình dung ra một cái cuộc nói chuyện của Úc và Việt Nam như vậy thôi, chứ mình không biết là chính xác, chỉ hình dung thôi. Mà trong cái cuộc đó thì nói chuyện song phương mình đang ví dụ thôi nha, chứ mình không có nói là mình biết cái điều này, mình chỉ ví dụ thôi, các bạn không hiểu nha, các bạn hiểu mình đang chỉ ví dụ. Thì cái vấn đề mà thắc mắc nằm ở đây là có cần tiếng Anh về độ tuổi hay không. Vậy bây giờ thì mình không biết là trong cuộc nói chuyện này có đề cập tới hai cái vấn đề này hay không, đó mình không biết. Rồi khi hai nước nói chuyện xong rồi thì tất nhiên là Việt Nam hỏi là bây giờ giao cho Bộ Thương binh và Xã hội tuyển người hay sao hay như thế nào, thì chính phủ Úc nói không, những người chủ sẽ qua Việt Nam tuyển người, những người chủ sẽ qua Việt Nam tuyển người. Thì anh có công nhân, anh có người thì tự động khi mà những người chủ qua đây tuyển người thì có một cái văn phòng luật sư đại diện cho người chủ đó để mà làm giấy tờ pháp lý. Thì lúc đó là người dân bên Việt Nam tới cái văn phòng đó làm việc. Tôi và anh chỉ nói chuyện thôi, anh cho thì tôi ký kết với anh để mà đưa người qua làm, còn nếu anh không đồng ý thì thôi. Đó, nhưng mà khi hai đứa ok rồi thì người chủ bắt đầu giao cho một cái văn phòng luật sư đại diện đó, thì bắt đầu tuyển người. Thì các bạn thì biết cái văn phòng đó thì các bạn tới cái văn phòng luật sư đó nộp hồ sơ và tuyển người. Thì người chủ xem cái hồ sơ của các bạn xong thì sẽ thấy cái hồ sơ của bạn ok thì bắt đầu tiến hành phỏng vấn. Phỏng vấn là trực tiếp về Việt Nam hay là ở bên Úc phỏng vấn qua FaceTime hay cái cuộc điện thoại như thế nào đó, cái đó mình không biết. Cái đó mình không biết, nhưng mà sẽ có cuộc phỏng vấn. Mình nghĩ là sẽ có cuộc phỏng vấn, mình không chắc 100% nhưng mà mình nghĩ là có, để mà hiểu được bạn như thế nào và biết được bạn như thế nào. Mình nghĩ là như vậy. Thì theo cái câu hỏi thứ nhất của bạn thì mình nghĩ là khả năng, mình không dám chắc nha, khả năng là tại vì theo một cái sự chia sẻ của một luật sư nói rằng khả năng là bạn sẽ nộp hồ sơ tại một cái văn phòng luật sư đại diện cho người chủ, chứ không qua Bộ Lao động và Thương binh và Xã hội Việt Nam. Theo một vị luật sư chia sẻ như vậy thì mình biết như vậy thôi, còn chính xác hay không thì mình không dám nói chính xác. Mình xin trả lời bạn như vậy, bởi vì mình không biết chính xác thì mình nói không biết chính xác. Còn một vị luật sư chia sẻ như vậy thì mình dựa trên cái sự chia sẻ của luật sư đó thì mình trả lời bạn. Cái nào mình biết mình nói biết, và cái nào mình dám chắc chắn, còn cái nào mình không biết thì mình dựa vào những cái chia sẻ của luật sư.
đã chia sẻ thì mình lấy cái ý kiến của luật sư đó mình chia sẻ lại cho các bạn và cũng trả lời cho bạn như vậy. Thì mình có thể là không qua Bộ Lao động và Thương binh Xã hội của Việt Nam, cái đó là có thể. Còn nếu trường hợp trước đây á, do những cái công ty lớn đi qua bên đây, qua Việt Nam tuyển người hồi trước á, là lao động đi theo dạng tay nghề 457 á, thì những cái tập đoàn lớn của công ty tại Việt Nam ký qua bên Việt Nam thì nói chuyện với Bộ Lao động Thương binh Xã hội tại Việt Nam, thì hai bên ký kết với nhau, thì lúc đó là Bộ Lao động Thương binh Xã hội Việt Nam đứng ra nhận người với cái thời điểm mà mình nhớ là visa 457 tay nghề, với cái thời điểm đó mười mấy năm trước rồi đó, là với cái thời điểm đó. Còn cái visa nông nghiệp này nó có một cái điều kiện là phải do người chủ bảo lãnh, thì người chủ bảo lãnh sẽ có văn phòng luật sư của họ. Thì các bạn muốn được người chủ bảo lãnh thì phải nộp hồ sơ vô trong cái văn phòng luật sư đó để mà người chủ xem cái hồ sơ của các bạn. Thì khi người chủ chấp nhận cái hồ sơ các bạn rồi thì lúc đó cái văn phòng luật sư đó mới lấy hồ sơ các bạn, làm những cái thủ tục rồi apply vô cho Sở Di trú và xin visa, cấp cho các bạn visa để các bạn qua đây đi làm cho cái người chủ bảo lãnh các bạn. Thì đó là mình nghĩ đó là cái quy trình nó như vậy, cái quy trình nó sẽ là như vậy. Thì mình cũng xin trả lời câu hỏi thứ nhất của bạn gửi cho mình nha. Câu hỏi thứ hai là khi qua làm farm có đóng tiền bảo hiểm tai nạn lao động không, có đóng thuế không, nếu có đóng thuế thì sau 1 năm mình có khai thuế không, và được nhận lại tiền thuế không? Thì với câu hỏi thứ hai này thì cái câu hỏi thứ nhất là mình có trả lời với cái điều là qua làm farm có đóng tiền bảo hiểm tai nạn lao động không, thì đã mình các bạn bắt buộc phải mua bảo hiểm, có thể cái này là có thể thôi nha, có thể là người chủ sẽ mua bảo hiểm cho các bạn, rồi sau đó là các bạn trả tiền lại, hoặc khi làm hồ sơ các bạn trả cái phí, trong đó họ cũng yêu cầu các bạn là đóng tiền bảo hiểm với bao nhiêu tiền, ví dụ vậy, mình ví dụ thôi chứ mình không biết chính xác. Thứ nhất, người chủ sẽ ghi trong một cái hợp đồng của bạn, bảo lãnh bạn sẽ mua bảo hiểm cho bạn với cái số tiền 1 năm là, giả sử như cái visa của bạn đi qua bên đây làm là từ 7 tháng hay 9 tháng thì sẽ mua cái bảo hiểm cho bạn là 7 tháng hoặc là 9 tháng khi các bạn có thời gian ở Úc. Thì cái số tiền bảo hiểm sẽ ghi trong hợp đồng, rồi các bạn qua bên đây các bạn làm. Trường hợp thứ nhất, người chủ trả tiền cho các bạn luôn rồi các bạn bị trừ lương lại, đó là trường hợp thứ nhất. Trường hợp thứ hai, khi mà các bạn nộp hồ sơ trong cái dịch vụ làm luật sư làm hồ sơ cho các bạn thì có nói là mua bảo hiểm, bắt buộc các bạn phải mua bảo hiểm, cái điều đó là điều bắt buộc. Là bao nhiêu tiền đây, rồi chi phí làm là bao nhiêu tiền đây, gộp lại. Thí dụ như bây giờ chi phí làm là 6.000 ví dụ ha, cộng với lại bảo hiểm một năm đi, 9 tháng hay 1 năm gì đó, 1 năm là 1.000 nữa là 7.000, thí dụ thôi, mình ví dụ nha chứ mình không có nói là mình chính xác đó. Thì các bạn tổng cộng là 7.000, ví dụ vậy. Còn các bạn đóng tiền visa 315 đô là nữa, rồi mua vé máy bay là khác nữa đó. Thì đó, toàn bộ chi phí là như vậy. Rồi thì các bạn là trên cái bảng đó thì ok, rồi sẽ mua bảo hiểm, đóng tiền bảo hiểm. Sau khi có những cái giấy tờ bảo hiểm rồi, mọi thứ xong xuôi hết rồi, thì luật sư văn phòng di trú sẽ cầm hồ sơ đó nộp vô trong lãnh sự quán. Thì khi lãnh sự quán nó bảo hiểm có rồi, chủ chấp thuận rồi, bảo hiểm mua rồi, cái visa này người này bảo hiểm đi qua là làm việc mấy tháng là ok rồi bắt đầu cấp visa cho bạn. Thì đó là cái điều thứ nhất về nói về vấn đề mua bảo hiểm. Thứ hai là khi các bạn qua bên đó, các bạn đi làm, các bạn có đóng thuế không? Có, các bạn phải đóng thuế. Bởi vì á, Úc cần lao động thì Úc cũng phải cần tiền thuế. Khi bảo lãnh các bạn qua bên đây làm, thứ nhất là để hỗ trợ cho những người chủ farm. Thứ hai, cần lao động để mà các bạn làm qua bên đây làm, các bạn đóng thuế cho nước Úc. Cái đó là Úc bắt buộc các bạn phải đóng thuế.
Còn các bạn đóng thuế là tối thiểu 38 tiếng hay 40 tiếng. Tại vì Úc quy định là phải cho bạn làm ít nhất là 38 tiếng. Ví dụ như không, tại vì có những cái visa giống như là du học sinh này nọ thì chỉ được phép làm có 20 tiếng thôi, được phép làm có 20 tiếng thôi. Nhưng bây giờ có thay đổi hay không thì mình không biết, nhưng mà trước đó thì mình biết được những cái visa qua đây du học sinh chỉ được phép làm 20 tiếng thôi, không được làm hơn. Còn các bạn muốn làm hơn hay như thế nào các bạn nó tự làm thôi, nhưng mà cái quy luật, đúng cái luật là chỉ có 20 tiếng. Bây giờ ở đây cũng vậy, các bạn qua đây làm, cái tối thiểu của các bạn là đủ 38 tiếng trong một tuần. Các bạn muốn làm thêm các bạn làm, nhưng mà các bạn muốn đóng thuế thêm các bạn đóng. Còn các bạn không đóng thuế thêm những cái giờ đó thì lúc đó các bạn nói chuyện với chủ hay như thế nào đó thì các bạn sẽ rõ hơn. Còn mình biết được rằng các bạn sẽ đóng thuế 38 tiếng, bắt buộc các bạn phải đóng thuế. Đó là cái điều, cái câu hỏi có đóng thuế không, và nếu có đóng thuế thì sau 1 năm mình có khai thuế không. Tất nhiên khi mà tới cái ngày 30 tháng 6 á, thì người chủ sẽ chỉ cho các bạn hoặc là in ra cho bạn một cái tờ giấy để các bạn đi khai thuế. Hoặc là thí dụ như các bạn không biết thì người chủ sẽ chỉ cho các bạn cái kế toán của, tất nhiên là một cái nông trại nào, một cái farm nào cũng có kế toán riêng của họ. Thì lúc đó các bạn sẽ được người chủ vào ngày 30 tháng 6 á, là vào cuối năm á, 30 tháng 6 thì kêu các bạn là đi tới cái kế toán của công ty khai thuế. Thì khi các bạn khai thuế xong, mình ví dụ là một năm, một cái năm đó các bạn làm là tiền thuế các bạn đóng vô là 3.000 đi, mình ví dụ 3.000 hay 4.000 đi, các bạn khai thuế. Sau đó xong rồi các bạn sẽ được sở thuế trả lại cho các bạn một ít tiền, trả lại các bạn một ít khi các bạn khai thuế luôn. Khi các bạn thuế, sau khi khai xong kế toán mới báo là ok sẽ trả lại cho các bạn một ít tiền. Thí dụ đóng 4.000 thì trả lại cho bạn được 1.000 hoặc là 1.200, và có thể là 800-900, tùy, cái đó tùy, mình cũng không biết chính xác, nhưng mà đại khái nó là như vậy. Đại khái là thì ít nhất là 800-900, cao nhất là cỡ 1.000, 1.500, 1.200, thí dụ vậy. Thì các bạn sẽ được trả lại cái tiền đó, chứ không phải trả hết thuế hoàn toàn. Các bạn nên hiểu cho đúng như vậy. Các bạn đóng thuế thì chính phủ Úc vào ngày 30 tháng 6 khi các bạn khai thuế thì chính phủ Úc sẽ trả lại một phần thuế cho các bạn, một phần thôi cho các bạn. Thì lúc đó trong vòng 2 tuần thì tự động khi các bạn khai thuế, các bạn bỏ cái account, cái account number của mình, tài khoản ngân hàng của mình vô khi khai thuế, thì sở thuế sẽ trả tiền vô cái account cho các bạn trong vòng 2 tuần. Các bạn khai sớm các bạn có tiền sớm, được trả tiền lại sớm. Còn các bạn khai trễ thì các bạn trả tiền lại trễ. Thì đó là cái câu hỏi thứ hai mà mình trả lời cho các bạn, cũng như là chia sẻ lại cho các bạn như vậy ha. Câu hỏi thứ ba là nếu em không biết tiếng Anh, cậu em là chủ farm thì khả năng bảo lãnh có được đi qua không? Câu hỏi này thì mình cũng đã trả lời trước đó rồi, nhưng mà hôm nay thì mình cũng trả lời lại cho những bạn nào mới tới kênh của mình và quan tâm tới vấn đề visa nông nghiệp này. Thứ nhất là mình cũng cảm ơn tất cả các bạn. Thứ hai là mình cũng xin trả lời lại để cho những bạn nào mới chưa có biết về cái câu trả lời này thì mình cũng xin trả lời lại luôn ha. Thực sự thì bây giờ các bạn có người thân ở bên Úc, người thân của bạn là người chủ farm, nhưng mà cái quan trọng á, cái người thân của bạn làm chủ farm có xin Bộ Nông nghiệp cho phép về Việt Nam bảo lãnh người hay không? Có xin Bộ Nông nghiệp cho phép người về Việt Nam bảo lãnh người hay không? Nếu mà người thân của bạn mà là chủ farm có xin Bộ Nông nghiệp rồi, Bộ Nông nghiệp đã chấp thuận rồi, đã chấp thuận người thân của bạn là chủ farm đó đã chấp thuận rồi, thì cái người thân của bạn có thể về Việt Nam tuyển người, có thể. Còn nếu như mà người thân của bạn không có xin Bộ Nông nghiệp, cũng như là chưa từng xin, hoặc là có xin mà không chấp thuận, thì không lãnh được, không lãnh các bạn đi qua được. Cho nên là mình phải biết được là người thân của mình có xin Bộ Nông nghiệp chấp thuận cho đi về Việt Nam tuyển người hay không.
bắt buộc chủ farm nào muốn về Việt Nam tuyển người hoặc là qua nước khác tuyển người thì đều phải xin Bộ Nông nghiệp chấp thuận, rồi sau đó đưa lên cho Bộ Ngoại giao. Thì đó là cái quy trình của mà một chủ farm muốn tuyển người tại Việt Nam, nó phải là như vậy, bắt buộc như vậy. Thì khi mà xin được cái điều cái Bộ Nông nghiệp thì tất nhiên là phải có chứng minh nhiều thứ, chứng minh rất là nhiều thứ mà mình cũng đã chia sẻ với các bạn trong video clip trước rồi. Thì quan trọng là người thân của bạn có xin cái Bộ Nông nghiệp là cho phép về Việt Nam tuyển người hay không, được approve chưa. Nếu mà approve rồi thì ok, còn nếu mà chưa approve thì chắc không được. Mình cũng xin trả lời với bạn như vậy ha. Đó là câu hỏi thứ ba. Câu hỏi thứ tư là bao lâu được xin thường trú nhân và điều kiện cụ thể để xin visa nông nghiệp là gì? Thì cái câu này cũng là một cái câu mình cũng đã trả lời với cái câu số 1 mình cũng đã nói rồi. Thực sự cái điều kiện cụ thể mình chưa có biết, tại vì Việt Nam với Úc song phương chưa có nói chuyện với nhau, không biết cái điều kiện cụ thể như thế nào. Mà bây giờ trên bảng khung sườn pháp lý, nếu mà các bạn nào chưa xem cái video clip mà cập nhật bảng khung sườn pháp lý mà mình đã chia sẻ rồi á, thì nếu như các bạn mới tới kênh của mình, các bạn muốn tìm hiểu về vấn đề điều kiện để mà lấy cái visa này nó như thế nào, thì trước nhất các bạn hãy xem cái video clip mà cập nhật bảng khung sườn pháp lý của visa nông nghiệp này. Thì trên cái video đó mình đã nói rất là rõ chi tiết về những cái điều kiện cụ thể cho cái visa nông nghiệp này. Nếu như các bạn nào quan tâm để lấy cái visa nông nghiệp này thì các bạn hãy xem cái video clip mà có ghi là cập nhật bảng khung sườn pháp lý của visa nông nghiệp á. Các bạn xem cái video clip đó. Nếu như các bạn không hiểu thì các bạn có thể xem một lần, 2 lần để các bạn hiểu hơn. Thì còn những cái chi tiết mà yêu cầu có tiếng Anh để độ tuổi như thế nào thì chưa biết. Rồi, có xin được thường trú nhân hay không thì hồi nãy mình cũng đã nói với câu hỏi số 1 rồi. Hiện tại thì chính phủ Úc sẽ đưa người qua lao động làm trước với cái visa nông nghiệp này. Khi cái visa nông nghiệp phát hành thì sẽ đưa người qua làm trước. Trong cái thời điểm mà cái visa đã phát hành rồi, đã bắt đầu tiến hành rồi và đã làm rồi, thì trong 3 năm tới chính phủ Úc sẽ nghiên cứu về cái điều này, xem là có cho vô thường trú nhân hay không. Họ phải xem xét trong 3 năm tới. Khi cái visa nông nghiệp này chính thức phát hành và đi vào hoạt động thì lúc đó là họ sẽ xem xét coi là ok, trong 3 năm đó đáp ứng đủ yêu cầu, người chủ đủ lao động, rồi tăng trưởng về vấn đề kinh tế tăng trưởng lên. Nếu mà giả sử hụt một cái thì tất nhiên là tăng trưởng kinh tế nó sẽ tụt, về vấn đề kinh tế nó sẽ tụt và nông nghiệp nó sẽ tụt. Rồi nếu mà cái nguồn lao động có sẵn liên tục như vậy thì tất nhiên là cái vấn đề nông trại, kinh tế nông trại nó phát triển. Rồi về ngành nông của nước Úc cũng sẽ phát triển. Khi phát triển thì nguồn thuế dành cho chính phủ Úc sẽ dồi dào và có thể là xuất khẩu những cái cây trái ăn trồng đi qua những cái nước khác, trong đó có Việt Nam, những nước ASEAN đã từng ký kết thì sẽ xuất khẩu qua lại. Tính về cái mặt lợi thì có nhiều cái mặt lợi. Thứ nhất là nguồn thuế, thứ hai là nguồn lao động có sẵn để mà làm việc, đưa cái ngành nông nghiệp của Úc đẩy mạnh lên. Thứ ba có thể xuất khẩu những cái hàng nông sản. Thứ tư là đáp ứng luôn cả những cái về vấn đề là thủy hải sản nữa. Thì từ đánh Úc thì các bạn biết rồi, biển là xung quanh, cho nên là sẽ cung cấp luôn về vấn đề thủy hải sản. Khi các thủy hải sản có đủ nhân lực rồi thì tất nhiên là nguồn thuế nó có, lại thu vô thêm cái nguồn thuế. Rồi sau đó là cạnh tranh về những cái mặt hàng hải sản với những cái nước khác, cạnh tranh luôn. Tại vì cái Úc thì tất nhiên là các bạn biết rồi, về vấn đề là thủy hải sản thì Úc rất là nhiều, xung quanh là biển không. Bên cạnh đó là vấn đề thịt, cũng là các bạn giết mổ, ngành này trong cái visa nông nghiệp này luôn cũng là về vấn đề giết mổ. Rồi thịt bò, Úc thịt bò thì là số 1 rồi. Thì khi mà đủ nhân lực thì
về vấn đề chăn nuôi sẽ là những chủ nông trại đó sẽ nuôi bò nhiều hơn. Đủ người rồi, đủ người, có nhiều người nuôi bò nhiều, trồng cây nhiều nữa, săn bắt hải sản nhiều nữa. Thì khi mà làm nhiều như vậy thì kinh tế nước đẩy lên, phát triển lên, hồi phục lại sau cái dịch Covid-19. Hồi phục lại sau Covid-19 nó rất là nhanh, chỉ trong vòng vài năm, 3 năm. Thí dụ vậy, thì khi mà ngành đủ cái lượng nhân công để mà cung cấp cho ngành giết mổ bò hay giết mổ heo, giết mổ gà, thì tất nhiên là thịt sẽ được cung cấp đầy đủ trong nước, lấy được cái nguồn thuế. Thứ nhất, nguồn thuế của doanh nghiệp. Thứ hai, nguồn thuế của người lao động. Sau đó xuất khẩu lấy luôn cái tiền thuế xuất khẩu. Thì các bạn nghĩ đi, trong 3 năm tới đó, nếu như cái nguồn lao động ổn định thì kinh tế của Úc sẽ phát triển. Thì lúc đó chính phủ Úc ok, cho ở lại để mà duy trì đảm bảo cái sự phát triển này, Còn nếu như trong 3 năm đó mà thấy không có gì khả thi thì lúc đó lại suy nghĩ khác. Cho nên vấn đề ở đây là trong vòng 3 năm tới sẽ coi cái nền phát triển kinh tế của Úc về vấn đề nông nghiệp, săn bắt thủy hải sản, nông lâm nghiệp và giết mổ nó sẽ như thế nào. Nếu như trường hợp cái visa nông nghiệp này nó ok thì mình tin chắc rằng là những cái ngành nghề sau này, những cái ngành nghề sau cũng sẽ có một cái dạng lao động đi qua làm với gọi là tay nghề thấp. Thí dụ những lao công trong bệnh viện, những phục vụ bàn rửa chén trong nhà hàng, hoặc là cái gì đó, thì chắc chắn là đây là cái visa nông nghiệp gọi là thử nghiệm. Nếu mà ok thì mình nghĩ thôi nha, tương lai những cái ngành nghề khác cũng sẽ có một lực lượng lao động về ngành nghề thấp cho những cái ngành nghề mới, lực lượng lao động tay nghề thấp cho những cái ngành nghề mới nữa. Mình nghĩ là như vậy, suy nghĩ là như vậy thôi chứ không chắc đâu. Nhưng mình nghĩ là nó có thể thôi, có thể. Thì mình cũng xin trả lời cái câu hỏi này cho tất cả các bạn và bạn nào hỏi mình như vậy ha. Ok, thì mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây. Các bạn trong lúc chờ đợi thì thứ nhất là làm hồ sơ của mình, thứ hai là những bạn nào mới tới kênh của mình thì hãy xem lại cái video clip bản khung sườn pháp lý để mà các bạn hiểu rõ hơn cái visa này nó như thế nào. Đó là thứ hai. Thứ ba là các bạn hãy ráng học tiếng Anh. Nếu như trường hợp mà cái visa này nó ra và nói chuyện Việt Nam rồi mà cần tiếng Anh 4.5 thì các bạn lúc đó cũng đủ điều kiện để mà thi rồi, hoặc là BT 30 các bạn thi cũng lấy được cái bằng để mà nộp vô. Thì trong lúc chờ đợi thì các bạn cứ học như vậy đi ha. Ok, những bạn nào mà không biết học tiếng Anh ở đâu mà học miễn phí á, thì các bạn cứ vô trong cái nhóm của mình rồi các bạn có thể trao đổi với nhau. Những bạn nào biết cái nơi nào thì các bạn có thể chia sẻ cho những bạn mới để học tiếng Anh thêm. Hy vọng là những bạn cái tầng lớp trẻ của Việt Nam bây giờ sau này tiếng Anh sẽ khá hơn để mà có thể nhìn qua Singapore. Bây giờ tiếng Anh tụi tôi khá lắm rồi nha. Đó, những Singapore, Thái Lan hay gì đó, tiếng Anh của tụi Việt Nam bây giờ tiếng Anh khá lắm, giỏi lắm chứ không phải đơn giản đâu à. Đó, thí dụ mình hy vọng là tuổi trẻ Việt Nam sẽ là như vậy. Hy vọng thôi, còn được hay không thì các bạn cũng phải cố gắng. Thôi mình cũng xin phép kết thúc video ở đây nha. Chúc các bạn luôn được mạnh khỏe, bình an trong dịch Covid-19. Nhớ giữ gìn sức khỏe. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo của mình nha. Xin thân ái và chào tạm biệt các bạn. Bye bye.